Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay thì mình sẽ làm một video clip để review cho anh em về một sĩ quan sắp tới ở phiên bản 6.1. Đấy chính là Thiên Lý Nhãn. Ok. Rồi, sở dĩ tại sao mình lại chọn anh chàng này để review cho anh em trong khi là ở phiên bản 6.0 thì mình còn hai sĩ quan nữa mà chưa có làm clip cho anh em. Thì đây là một anh chàng mà có lẽ là rất đáng giá để chúng ta có thể cân nhắc và đầu tư cho giai đoạn sắp tới, bởi vì cái bộ kỹ năng của anh ta rất là cực khủng và rất đáng để chúng ta có thể tiết kiệm cái lượng tượng vàng là 720 tượng để đầu tư vào anh ta nhé. Rồi, trước tiên thì sẽ cùng tìm hiểu thông qua cái tiểu sử của anh ta một chút. Anh chàng Thiên Lý Nhãn này sẽ có một cái tiểu sử rất là hay, bởi vì nó gắn chặt với các đơn vị về pháo binh. Tuy nhiên là để sở hữu anh chàng này thì cái máy chủ của anh em sẽ phải chơi được là hơn 300 ngày trở lên thì chúng ta mới có khả năng sở hữu được anh chàng này. Còn những cái máy chủ mới thì chúng ta vẫn chưa có điều kiện để chúng ta sở hữu được anh chàng này đâu. Rồi, thuộc tính đầu tiên của anh ta là dành cho pháo binh, tức là anh ta điều khiển các đơn vị về pháo binh sẽ được tăng các cái hiệu ứng có lợi dành cho các đơn vị về pháo. Ví dụ như dàn phóng tên lửa, pháo chống tăng hoặc là pháo lựu. Cái thứ hai là anh ta có thêm một thuộc tính là công thành, liên quan đến tất cả các công trình phòng thủ và căn cứ. Và cái thứ ba là anh ta là một chuyên gia trong lĩnh vực sử dụng kỹ năng để tham gia các cái cuộc chiến. Đó, thì đây toàn bộ là ba cái kỹ năng rất là đáng giá dành cho một sĩ quan của pháo Liên minh tự do. Rồi, phần tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu về bộ kỹ năng của anh chàng này. Kỹ năng đầu tiên là kỹ năng chiến thuật. Kỹ năng này thì anh ta sở hữu một cái phần sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 1.500 anh em ạ, rất là lớn. Và ngoài ra thì anh ta có thêm một cái nữa là khi triển khai trên các đơn vị về lựu pháo, về pháo binh hoặc là dàn phóng tên lửa hoặc là pháo chống tăng thì sẽ được hưởng thêm là cái sát thương kỹ năng là 25%. Lưu ý ở đây là chỉ cần triển khai thôi chứ chúng ta cũng không cần quan trọng là thủ lĩnh hay là sĩ quan phụ đâu nhé. Rồi, sang kỹ năng thứ hai là cái kỹ năng mà giảm thời gian chuẩn bị để tung ra cái kỹ năng chiến thuật của các sĩ quan. Thì cái giảm thời gian này là 12,5%. Và theo như mình tính toán thì ví dụ như chúng ta cần 8 giây để có thể bung ra một skill, thì với 12,5% thì chúng ta sẽ chỉ cần 7 giây thôi. Vậy là cứ 7 giây là cái sĩ quan này sẽ phát nộ một lần anh em ạ. Và nó sẽ có hiệu ứng trên các đơn vị về dàn phóng tên lửa, pháo lựu và pháo chống tăng nhé. Còn những cái đơn vị khác thì nó sẽ không có đâu. Cái kỹ năng thứ ba là kỹ năng mà tăng sát thương khi mà tấn công các công trình phòng thủ. Cái công trình phòng thủ này bao gồm là căn cứ của người chơi hoặc là tính cả lô cốt của bộ binh là đều sẽ được tính nhé. Và cái lượng sát thương được tăng lên là 32%. Cái sát thương này nó khác cái hỏa lực, anh em lưu ý. Và cái kỹ năng thứ tư là tăng hỏa lực của đơn vị pháo lên đến 40%. Và nếu như mà đơn vị pháo này mà đứng ở ngoài lãnh thổ của liên minh thì sẽ được hưởng thêm 10% hỏa lực nữa. Cái điều này nó bù đắp rất lớn cho các đơn vị về pháo, bởi vì khi chúng ta tiến hành công nhà của đối phương, và nhà của đối phương thì thông thường sẽ được đặt ở trong lãnh thổ của đối phương hoặc là ở bên ngoài, ngoài đất trống chẳng hạn, nhưng mà đại khái là họ sẽ không thể nào đặt ở trong lãnh thổ của mình được. Vậy là cái con pháo này khi mà chúng ta dắt ra, chúng ta đi công nhà thì cái lượng hỏa lực được búp lên là lên đến 50%. Một cái con số lớn nhất trong tính đến thời điểm hiện tại của các sĩ quan về pháo khi mà búp về hỏa lực. Anh em lưu ý chỗ này. Và cái kỹ năng này nó sẽ rất phù hợp cho pháo khi mà chúng ta điều quân ở ra ngoài chiến trường, ra ngoài cánh đồng mở. Rồi, kỹ năng thức tỉnh là kỹ năng cuối cùng mà rất là đáng giá. Cái kỹ năng này nó sẽ cho thêm 40% sát thương kỹ năng sĩ quan của cả hai sĩ quan chính lẫn sĩ quan phụ lên căn cứ của người chơi. Anh em lưu ý nhá, chỉ áp dụng cho căn cứ của người chơi thôi. Còn ví dụ như lô cốt của bộ binh là sẽ không được tính cái 40% này. Nhưng chỉ cần áp dụng lên đến căn cứ của người chơi thôi là đã rất là tuyệt vời rồi. Chúng ta thử hình dung là với cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan là 1.500 mà được tăng thêm 40% nữa thì nó sẽ khủng khiếp đến cỡ nào. Và cái 40% này nó lại áp dụng cho cả sĩ quan chính lẫn sĩ quan phụ, mà không cần phải quan tâm xem là anh này có được triển khai là sĩ quan chính hay sĩ quan phụ hay không, tức là cả hai ông đều được. Vậy là nếu như chúng ta triển khai một cái cặp sĩ quan mà gồm có 1.500
hệ số 1500 sát thương kỹ năng sĩ quan lên thì tổng lên 3000 lên thì con số 40% này nó sẽ cực kỳ là lớn, và cái quá trình công nhà của chúng ta nó sẽ cực kỳ là hiệu quả, đúng không? Và nhà của đối phương nó sẽ bay nhanh hơn rất là nhiều anh em ạ. Và đây chính là cái kỹ năng mà làm lên tên tuổi của Thiên Lý Nhãn, khi mà anh ta có thể cổ vũ, mình gọi là cổ vũ đi, cho cả sĩ quan chính lẫn sĩ quan phụ thêm 40% sát thương cho căn cứ của người chơi. Đây là một cái sĩ quan theo mình đánh giá là rất đáng để đầu tư trong cái phiên bản 6.1 tới đây nếu như anh em chơi chuyên về hệ pháo nhá. Vậy thì ai sẽ là người phù hợp với Thiên Lý Nhãn? Cái người đầu tiên mà chúng ta có thể nghĩ ngay đến đấy chính là thần công sấm sét. Nhưng mà thần công sấm sét này thì mình lại chỉ đánh giá anh ta ở sĩ quan hạng 2 sau khi mà có Thiên Lý Nhãn. Vậy là tại sao lại như vậy? Bởi vì là anh em hình dung là cái sát thương kỹ năng sĩ quan của thần công sấm sét nó chỉ dừng lại ở mức là 1050, một con số rất bé ở trong cái trò chơi game này. Mặc dù là anh ta có các kỹ năng chuyên về cho công thành khác nữa, bổ sung thêm 25% sát thương cho công thành nữa, nhưng mà với cái hệ số là 1050 thì nó lại giảm giá trị của anh chàng này đi khá là nhiều. Trong khi đó thì anh ta còn có những cái kỹ năng liên quan đến tăng về bán kính sát thương thì nó hầu như nó không đáng kể lắm so với cái hệ số này, và cái chính hệ số này nó làm yếu anh ta đi. Ok. Cái sĩ quan thứ hai mà anh em có thể nghĩ ngay đến đấy chính là gấu điên. Và gấu điên thì chúng ta nghĩ ngay đến cái đơn vị là dàn phóng tên lửa, và dàn phóng tên lửa thì rất phù hợp để chúng ta có thể tấn công các công trình của người chơi. Và đặc biệt là trong cái phiên bản hiện đại trở lại đây thì dàn phóng tên lửa đang dần được trọng dụng. Và cái anh chàng này nó có một cái điểm lợi thế rất lớn, đấy chính là hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan của anh ta lên đến 1500, một con số thực sự là tuyệt vời, đúng không? Và ngoài ra thì anh ta còn có khả năng là thêm cái sát thương nổ lên đến 25% cho các cái quả đạn nổ khi mà chúng ta phóng lựu pháo hoặc là phóng ra. Và ở đây thì mình chỉ có một điểm trừ duy nhất, đấy chính là gì? Anh ta cái kỹ năng thứ hai của anh ta là liên quan đến búp độ bền. Pháo binh mà búp độ bền thì nghe chừng là nó rất là phế, mà thay vào đó nếu như cái độ bền này nó thay sang một cái kỹ năng khác thì có lẽ là nó sẽ hiệu quả hơn. Bởi vì độ bền thì suy cho cùng thì pháo nó vẫn yếu hơn so với xe tăng thôi. Nhưng mà thôi thì có cũng còn hơn không. Nhưng mà nếu như mà là một kỹ năng khác thì là thật là tuyệt vời. Còn kỹ năng thứ ba của anh chàng gấu điên này thực sự là búp cho dàn phóng tên lửa. Nếu như chúng ta đặt cái hai sĩ quan này cho dàn phóng tên lửa thì nó sẽ được tổng cộng là 35% hỏa lực nữa nhé. Và anh ta có một kỹ năng cực kỳ đáng giá, đấy là gì? Có 30% cơ hội để giảm cái thời gian chuẩn bị kỹ năng phát nộ đi 1 giây. Tức là bình thường chúng ta là 8 giây thì có 30% giảm đi 1 giây, tức là chúng ta chỉ còn có 7 giây thôi. Và nếu như kết hợp với Thiên Lý Nhãn thì đây chính là một cái cặp bài trùng mà có thể giúp cho cái kỹ năng sĩ quan của chúng ta giảm xuống còn có 6,1 giây thôi. Đó. Thì mình chưa có điều kiện để test thử cái việc là khi mà lắp hai anh chàng này vào cùng một đơn vị thì liệu rằng là hai cái bộ kỹ năng này nó có được cộng dồn không, và có thực sự là phải là 6,1 giây thì sẽ bung cái sát thương bung cái skin lộ một lần không. Và nếu như vậy thì nhà chúng ta bay thì nó cực kỳ là nhanh rồi, bởi vì là gắn vào BM, gắn vào dàn phóng tên lửa mà hai anh chàng này đi kèm với nhau thì quá là tuyệt vời anh em ạ. Đấy. Rồi anh chàng thứ ba chính là ngọn lửa bạch kim. Ngọn lửa bạch kim cũng là một trong những sĩ quan mới xuất hiện ở bản 6.0. Thì anh chàng này cũng có một số cái kỹ năng rất là tốt, nhưng mình chỉ đánh giá anh ta ở mức hạng 2 thôi, bởi vì hai cái kỹ năng số 2 và số 3 này nó lại là khắc chế lẫn nhau. Một cái kỹ năng mà khi mà chúng ta phải ra ngoài đường thì nó mới có tác dụng. Đây chính là cái kỹ năng mà tăng cái kháng sát thương lên 20%. Thì phải dắt ra ngoài đường nó mới có tác dụng. Còn cái kỹ năng thứ ba của anh ta lại gì? Khi đồn trú thì mới tăng được sát thương. Như vậy là cái kỹ năng 2, 3 nó lại là khắc chế lẫn nhau. Mặc dù là anh ta có cái lượng hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan là 1500 và tăng cái skin dam lên 25% nữa, nó cực kỳ là tuyệt vời. Nhưng mà anh ta thì cái bộ kỹ năng này nó rất là mâu thuẫn, và mình với chỉ đánh giá anh ta ở kỹ năng là sĩ quan ở gọi là hạng 1 thôi, bởi vì suy cho cùng thì thuộc tính của anh ta vẫn là thuộc tính thiên về phòng thủ là chính anh em ạ. Và bắt cặp với Thiên Lý Nhãn thì đâu đó nó vẫn còn ngượng nghịu để chúng ta ghép cặp lại với nhau nhé. Rồi ngoài ra thì chúng ta vẫn có thể bắt cặp được với Antonia Shevchenko hoặc thậm chí là thần kiếm quốc gia nếu như anh em có điều kiện. Và dĩ nhiên
để tìm xem là cặp sĩ quan nào là tốt nhất khi đi kèm với Thiên Lý Nhãn và trong quá trình công nhà cũng như là trong quá trình thủ nhà, thì có lẽ là phải hẹn anh em ở trong các video clip liên quan đến test sĩ quan khác nhau. Rồi, và cuối cùng thì đừng quên đăng ký là membership của mình để có thể nhận được những video bổ ích liên quan đến việc kết hợp các sĩ quan pháo binh hoặc là test các cái kỹ sĩ quan pháo binh để xem liệu sĩ quan nào là sĩ quan đáng để đầu tư, đáng để chơi nhất nhé. Ok, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip test lần sau. Rồi, goodbye.